Tập 4. Vấn đề tôi vừa hỏi, cậu vẫn chưa trả lời. Bây giờ tôi có thể nói cho cậu biết. Thắng lợi của trận chiến đó là do những người đồng chí ấy dùng chính mạng sống của mình để đổi lấy. Nhưng tôi đã không dẫn dắt tốt bọn họ. Tôi cũng sắp phải cuốn gói rồi. Cho nên ai thích đi thì cứ đi. Tôi không đi. Đứng lại. Sao thế Ngụy Chính Hoa? Thắng được mấy trận, đã thấy mình giỏi giang rồi à? Có phải là muốn ra điều kiện với quân đội không? Tôi không ra điều kiện với quân đội. Là tôi có lỗi với họ. Tôi cảm thấy mình không xứng. Ngụy Chính Hoa, công tác tuyên truyền là chuyện của riêng cậu sao? Là hành vi cá nhân của cậu à? Bao nhiêu đồng đội trẻ tuổi của chúng ta vì Tổ quốc, vì hòa bình đã dùng tính mạng và máu tươi của mình với đế quốc Mỹ được mệnh danh là số 1 thế giới để quyết một trận tử chiến. Trong bao nhiêu trận chiến, những chiến sĩ trong một đại đội của chúng ta, hơn 100 người trong chưa đầy 5 phút. Chưa đầy 5 phút. Nói là mất liền mất ngay. Sau một trận chiến, số đồng đội chúng ta hy sinh không đếm xuể. Chính Hoa, họ không đáng được tuyên dương sao? Kinh nghiệm chiến đấu này không đáng được tổng kết sao? Cấp trên thấy rằng cậu dẫn quân đánh trận rất giỏi. Nhưng cậu hãy nghĩ mà xem, những đồng đội đã ngã xuống trước chúng ta. Họ đã dùng tính mạng trẻ tuổi của mình để tổng kết cho chúng ta những kinh nghiệm chiến đấu quý báu biết bao. Vũ khí trang bị hiện nay của chúng ta so với kẻ thù có thể nói là một trời một vực. Nhưng cũng chính vì lý do đó mà mỗi trận đánh của chúng ta, mỗi thắng lợi của chúng ta mới trở nên vô cùng quý giá. Đáng để chúng ta đúc kết, đáng để chúng ta tuyên truyền. Đúng không Chính Hoa? Chính Hoa, anh biết, có đôi khi anh trong phương pháp làm việc có hơi cứng nhắc. Anh đúng là rất cứng nhắc. Từ khi em bắt đầu biết chuyện, anh chưa từng nể mặt em bao giờ. Chuyện vốn dĩ tốt đẹp qua miệng anh đều trở nên khó nghe. Rơi một hạt cơm thôi cũng bị anh mắng cả buổi. Chuyện gì anh cũng nâng quan điểm cho bằng được. Không phải em không hiểu đạo lý, mà em thấy phát phiền vì cái tính khí này của anh. Em là em trai của anh mà. Sao anh không thể sửa đổi một chút chứ? Anh cả, Chính Hoa, em phê bình rất đúng. Anh xin khiêm tốn tiếp thu. Nhưng Chính Hoa này, đây không phải là ở nhà. Chúng ta đang ở trong quân ngũ. Quân đội có kỷ luật của quân đội. Cứ nói về nhiệm vụ tuyên truyền lần này đi. Không chỉ anh cần em phối hợp, mà quân đội càng cần em phối hợp hơn. Em biết rồi. Những đồng đội đã hy sinh
cũng đang cần em. Cảm ơn đồng chí. Chào đồng chí. Chào anh. Chào anh. Chào đồng chí. Xin chào, xin chào. Này đồng chí, sao anh cứ đi theo tôi mãi thế? Trung đoàn bầu cử tôi đi theo anh. Anh là đại anh hùng. Anh hùng cái nỗi gì? Tôi tên là Ngụy Chính Hoa. Anh tên gì? Tôi họ Diêu. Tôi tên là Diêu Tứ. Anh cứ gọi tôi là Đậu Nha là được. Đậu Nha. Nếu anh muốn nói đến anh hùng thì những người đồng đội này của anh đều là anh hùng. Chính là những người bên cạnh anh. Đồng chí, kể cả chính anh nữa, bản thân anh cũng là anh hùng. Chào đồng chí. Cảm ơn, cảm ơn. Cảm ơn. Chào anh. Tôi là đại đội trưởng đại đội 3 tiểu đoàn 1, đồng chí Ngụy Chính Hoa, hoan nghênh anh. Cảm ơn đại đội trưởng. Phía trước đã chuẩn bị xong cả rồi, chỉ chờ anh bắt đầu thôi. Vâng. Được. Chào các đồng chí. Tôi tên là Ngụy Chính Hoa. Bây giờ tôi xin trình bày với mọi người, báo cáo một chút. Tôi tìm cái gì thế này? Không sao. Tôi báo cáo với mọi người. Thôi xong rồi. Mất mặt quá. Tìm cái gì thế này? Máy ảnh cũng đã dựng lên rồi. Mọi người cũng đã hoan nghênh rồi. Tôi lại không mang theo bản thảo. Không có bản thảo thì biết làm thế nào bây giờ? Vậy thì anh hãy kể cho chúng tôi nghe về những chiến công anh hùng của anh đi. Đúng đấy. Kể đi mà. Phải đó, kể chút đi. Kể cho mọi người nghe đi. Không phải đâu các đồng chí. Tôi chẳng có chiến công anh hùng nào cả. Những chuyện đó của tôi đều là của đồng đội hết. Đồng đội của tôi mới là anh hùng. Thế này đi, để tôi kể cho mọi người nghe câu chuyện về một vị chính trị viên và những người lính. Được. Quân tình nguyện chúng ta có một vị chính trị viên. Một ngày nọ, vị chính trị viên nhận được mệnh lệnh dẫn theo mấy chục chiến sĩ trấn giữ một trận địa. Nhưng mọi người biết không, đám giặc Mỹ mà họ phải đối mặt lên đến hàng nghìn tên. Lũ giặc Mỹ dù đánh thế nào cũng không chiếm được. Sau đó chúng dùng cả máy bay và đại bác, tổng cộng 16 lần, tấn công 16 lần trận địa này. Vậy mà chúng vẫn không thể chiếm nổi. Lúc đó trận địa ấy thê thảm lắm. xác chết nằm la liệt khắp nơi, đâu đâu cũng nồng nặc mùi máu. Mùi máu tanh sộc lên đến tận mũi. Vị chính trị viên nhìn những người lính của mình mà lòng đau như cắt. Nhưng lúc này lương thực đã cạn kiệt. Các chiến sĩ ai nấy đều đói lả, đói đến mức bụng dán vào lưng. Vị chính trị viên nhìn thấy tất cả, nhưng nỗi khổ chỉ biết giấu trong lòng. Anh ấy đau xót khôn nguôi. Vì vậy anh ấy quyết định anh phải xuống núi để tìm cho những người lính này một chút gì đó để ăn. Thế nhưng mọi người đều biết đấy, lúc bấy giờ đám giặc Mỹ đã bao vây chặt trận địa này rồi. Dưới chân núi toàn là quân Mỹ thôi. Vị chính trị viên này mà đi xuống thì đúng là cầm đèn vào nhà xí, tìm đến cái chết mà thôi. Giờ mọi người có thể cười được, nhưng chính trị viên lúc đó đau đớn đến mức muốn khóc. Anh ấy xót xa cho lính mình lắm. Ngày đêm hôm đó anh không hề nói với bất kỳ ai, một thân một mình lẻn xuống dưới chân núi. Lợi dụng bóng đêm bao phủ, anh mò xuống dưới, lục lọi giữa những đống xác chết. Cái này ăn được, cái kia được đấy. Tất cả đều được giấu kỹ, cất xong xuôi đang định quay về. Đúng lúc này một trận sương mù dày đặc kéo đến. Các bạn đoán xem chuyện gì xảy ra? Anh ấy mượn sương mù chạy về à? Không phải như vậy đâu. Sương mù vừa kéo đến, chính trị viên liền bị lạc đường, không thể phân biệt nổi phương hướng. Đâu là hướng nào nữa? Mình phải về đâu đây? Anh chỉ còn biết lần mò theo trí nhớ, từng bước một. Có đúng không nhỉ? Là chỗ này sao? Hình như là đây rồi. Vật gì thế kia? Nhìn mờ mờ ảo ảo. Hình như có người. Ai vậy nhỉ? Mười mấy tên giặc Mỹ đội mũ sắt to đùng đứng dậy ngay.
Đừng nhúc nhích. Ban chỉ huy trung đoàn nhận được nhiệm vụ quan trọng. Trung đoàn trưởng ra lệnh, tất cả cán bộ chiến sĩ, mọi người trang bị gọn nhẹ, lập tức xuất phát. Toàn thể chú ý, tập hợp về phía tôi. Đồng chí Ngụy Chính Hoa, có. Ban chỉ huy trung đoàn lệnh cho cậu đi cùng chúng tôi. Tôi đi cùng. Khoan đã đồng chí, tôi không thuộc đơn vị này. Có phải nên để tôi quay về trước không ạ? Trung đoàn trưởng đã nói rồi, ông ấy đã nói với lãnh đạo trung đoàn của cậu rồi. Toàn thể chú ý, bên phải thẳng. Tiểu đội trưởng Ngụy, lần này chúng ta đúng là vớ được món hời rồi. Sao lại nói vậy? Có một miếng mồi béo bở lọt xuống đây, vốn dĩ là để chi viện cho Vân Sơn, một sư đoàn của quân Mỹ. Thấy chúng ta hạ được Vân Sơn, sợ mất mật nên chuẩn bị tháo chạy. Kết quả bị đơn vị anh em chặn lại ở thị trấn Nhất Ni, định vòng lại để chuồn. Cả một sư đoàn đấy. Nhiệm vụ của đại đội chúng ta là chặn đứng con đường rút lui huyết mạch của quân địch, chặn chết ở thị trấn Cự Long, chờ đại quân của ta đến. Sau đó, cùng với các đơn vị anh em chuẩn bị đánh một trận bao vây tiêu diệt thật lớn, đánh một trận ra trò. Trận đánh lớn như thế này, sao có thể thiếu trung đoàn một kỳ cựu của chúng ta được chứ? Chuyện tốt đều bị các anh chiếm hết rồi. Trung đoàn trưởng của chúng tôi ấy à, đánh trận biết cách xơi thịt, càng giỏi xẻ thịt hơn. Bây giờ chúng ta phải đánh vào giữa sườn của quân Mỹ, đâm cho chúng vài nhát thật hiểm, băm chúng ra thành từng mảnh. Đại đội chúng ta bây giờ phải hành quân thần tốc vượt giới hạn, vượt qua mọi khó khăn, đến trước khi đơn vị cơ giới của Mỹ tới, cắm dao vào trấn Cự Long. Đôi chân này của chúng ta phải chạy nhanh hơn bánh xe của bọn Mỹ, phải ghim chặt quân Mỹ ở đó, chặn chúng lại, cầm chân chúng, để chủ lực của ta thoải mái bao vây tiêu diệt. Một đại đội của ta chặn cả một sư đoàn Mỹ, nghe có vẻ khó nhằn đấy. Nguyên tắc của tôi, chúng ta đừng quan tâm có khó nhằn hay không, cứ xông lên cắn cho nó một miếng đã. Đại đội trưởng Lưu, ánh nặng trên vai anh đã đủ rồi, để tôi san sẻ giúp anh. Cậu ngứa nghề rồi chứ gì. Tôi là muốn cho các đồng đội đã hy sinh có một lời công bằng. Cậu có bản lĩnh thì hãy lập thêm công nữa đi. Đánh xong trấn Cự Long, tôi sẽ là người đầu tiên đề nghị khen thưởng cho cậu. Công trạng không cần ghi cho tôi, hãy ghi cho những đồng đội của tôi là được. Tăng tốc lên. Chuyến đi này của chúng ta có thể nói là đã tạo nên một kỳ tích hành quân. Suốt chặng đường này, chúng ta không chỉ né tránh thành công máy bay trinh sát của Mỹ, mà còn bằng tinh thần bảo vệ tổ quốc của quân tình nguyện, vượt qua sự mệt mỏi tột độ của cơ thể. Cuối cùng, 10 phút trước khi quân tiên phong của Mỹ đến, chúng ta đã chiếm được trấn Cự Long. Tới nơi rồi. Nghỉ tại chỗ, duy trì cảnh giác. Nghỉ tại chỗ, duy trì cảnh giác. Trấn Cự Long chính là ở đây. Độ cao thấp dốc lại thoải. Với cái địa thế không có chỗ hiểm để phòng thủ thế này mà phải chặn một sư đoàn của địch. Địch có bao nhiêu quân không rõ. Một sư đoàn của quân Mỹ chắc không ít hơn quân ta đâu. Lính liên lạc có. Thông báo cho toàn đơn vị chuẩn bị sẵn sàng chiến đấu. Lũ giặc Mỹ này chẳng biết lúc nào chúng nó mò đến. Chúng ta cứ bày trận sẵn đi, đợi chúng nó chui vào thì vặt trụi lông chúng nó trước. Đào công sự. Rõ. Nhanh chóng đào công sự. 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 Địch đến rồi. Ẩn nấp. Ẩn nấp. Chuẩn bị chiến đấu. Công sự còn chưa đào xong đã tới rồi. Cho tôi ống nhòm.
Đây là đội tiên phong của bọn Mỹ. Phải có đến một tiểu đoàn đấy. Cái nhân bánh này cũng nhiều thật đấy. E là vỏ bánh không gói nổi đâu. Đại đội trưởng Lưu, không gói nổi cũng phải gói. Có rách thì chúng ta hút canh, chẳng ảnh hưởng gì đến bữa ăn của mình. Báo cáo đại đội trưởng, đã tìm được nơi để thương binh rồi. Ở phía sau có một cái hang núi. Được rồi, biết rồi, lui về phía sau đi. Không được, tôi muốn làm anh hùng giống như Ngụy Chính Hoa. Đừng nhiều lời, mau đi. Rõ. Bắn. Yểm trợ phản công. Kim Tiểu Siêu, bắn tên chỉ huy kia. Ống bộc phá, tới rồi. Đi từ cánh phải qua. Tiêu diệt chiếc xe tăng cho tôi. Rõ. Hỏa lực yểm trợ. Thưa chỉ huy, hiện tại quân ta đã kéo dài 5 km rồi. Tất cả đều bị kẹt ở ngã tư này, không thể qua được. Ơn trời là quân Trung Quốc, không có máy bay. Nếu không chúng ta toi đời hết rồi. Đơn vị chặn đầu chúng ta là đội nào? Không rõ, nghe tiếng súng thì khoảng hơn 100 người. Hơn 1 vạn người của chúng ta bị hơn 100 thằng chặn ở đây. Cậu tin được không? Liên lạc với bộ chỉ huy, bảo máy bay sang phẳng quả đồi nhỏ này cho tôi. Rõ, thưa chỉ huy, ở đây nguy hiểm lắm. Chúng ta lui lại một chút đi. Được, rút. Quân y, nhanh lên. Ngừng bắn. Mấy thằng Mỹ này là do chúng ta chặn lại đó. Đúng vậy. Chỉ một quả đồi nhỏ như vậy thôi mà chặn được chúng nó rồi. Chặn càng lâu thì nồi thịt này càng nhừ. Nhanh, mau đưa thương binh vào hang núi. Nhanh, nhanh đi. Nhị Oa, Nhị Oa, Nhị Oa mau lại đây. Mau cõng anh ấy vào hang núi đi. Rõ. Cứu tôi với. Đồng chí. Đồng chí. Đồng chí.
Đồng chí. Đồng chí. Chúng ta phải nghĩ cách thôi. Cứ thế này thì tất cả chúng ta đều bị nổ chết. Cứ để chúng ném bom thế này chắc chắn không được. Phải dụ máy bay chiến đấu đi chỗ khác. Lưu đại đội trưởng, thấy ngọn núi đối diện kia không? Thế này, anh cho tôi 2 tiểu đội, theo tôi đến ngọn núi đó một chuyến. Cậu định để ngọn núi đánh giặc giúp cậu à? Tôi không có thời gian giải thích với cậu. Cho tôi 2 tiểu đội, có lẽ mọi người sẽ giữ được mạng. Tiểu đội 1, tiểu đội 2 có. Các anh theo tiểu đội trưởng Ngụy, tất cả nghe theo lệnh của anh ấy. Mang theo xẻng công binh theo tôi. Rõ. Các đồng chí nghe tôi nói, lốc hết sức bình sinh ra. Hố không được đào quá sâu, nhưng diện tích phải rộng. Trận địa giả này phải làm cho ra dáng. Quân địch đổ sang ngọn núi khác rồi, chuẩn bị ném bom. Làm sao cậu phán đoán được? Phía đối diện trận địa trấn Cự Long, đất trên đỉnh núi đều là đất mới. Bọn chúng chắc chắn đã di chuyển trận địa, đã đào chiến hào mới ở đây. Sao tôi không thấy một bóng người nào? Bọn lính Trung Quốc này đúng là một lũ chuột giỏi đào hang. Hãy tin vào phán đoán của tôi, cho nổ tung ngọn đồi này chắc chắn không sai. Nằm xuống. 10. Giỏi thật. Cũng có bản lĩnh đấy. Hèn gì trận chiến ở Vân Sơn lần trước, nhiều đại đội anh hùng như vậy, nhiều người như thế, lại cử cậu đến báo cáo. Báo cáo thì tôi không giỏi, nhưng mà đánh trận thì cũng tạm tạm. Thế này mà gọi là tạm tạm à? Quá là lợi hại. Tình hình gì vậy? Mắt của bọn chúng mù rồi hay sao? Sao lại ném bom xuống ngọn đồi khác? Lũ lợn ngu ngốc, các người làm sai rồi. Kẻ địch ở ngọn đồi đối diện. Đưa tôi cái điện đài. Biểu hiện của bọn họ đúng là tệ hại hết sức. Sao lại có thể nhầm mục tiêu được chứ? Bọn họ ngay cả phán đoán tối thiểu nhất của một phi công cũng không có. Phần lớn bọn họ đều từng tham gia. Thế nhưng hai tư cách là phi công của bạn lần này làm lỡ mất thời cơ. Không quân các người phải gánh toàn bộ trách nhiệm. Chỉ huy, bây giờ làm sao đây? Tập hợp lại đội ngũ, xông lên tiêu diệt bọn chúng. Rõ. Lên, lên, lên. Các đồng chí, chúng ta khí thế ngút trời. Còn lũ quỷ Mỹ thì bom đạn dồi dào. Mọi người cũng đã thấy cả rồi. Bây giờ bọn chúng đã bắn pháo xong. Tiếp theo chính là lúc so kè về sĩ khí. Vậy mọi người nói xem, so kè sĩ khí có so lại được với chúng ta không? Không so lại được. Quyết chiến. Đại đội trưởng, lũ giặc xông lên rồi, chuẩn bị chiến đấu. Chúng ta còn lại hơn 40 người. Đợt tấn công này của lũ giặc có đến cả 100 tên, bên dưới còn mấy nghìn tên nữa. Không chiếm được trận địa này của chúng ta thì chúng sẽ không bỏ cuộc đâu. Các đồng chí, địch đông ta ít, nhất định phải đợi chúng vào trong tầm bắn của chúng ta rồi mới nổ súng. Cố gắng một viên đạn diệt một tên. Rõ chưa? Rõ. Rõ. Bắn.
Đồng chí, đồng chí, cố lên. Cố lên. Cố lên. Đồng chí, đồng chí. Đồng chí, đồng chí, tôi đưa anh đến hang núi. Tôi đưa anh đến hang núi. Cố lên. Cố lên đồng chí. Tôi đưa anh đến hang núi. Tôi đưa anh đến hang núi. Cố lên đồng chí. Cố lên. Đồng chí, đồng chí. Đại đội trưởng Lưu. Quân y. Quân y. Nhanh lên. Lão Ngụy. Tôi tàn phế rồi. Tiểu đội trưởng tiểu đội 1, tiểu đội trưởng tiểu đội 2 đều hy sinh cả rồi. Trận địa này tôi giao lại cho anh. Phải giữ lấy. Phải giữ cho bằng được. Được rồi, đừng nói nữa. Cậu nghỉ một lát đi, nhanh lên. Nằm xuống. Giữ vững trận địa. Chú ý cảnh giới. Đậu Giá. Đậu Giá. Đậu Giá bị thương rồi. Đậu Giá. Lớp trưởng, đừng lãng phí nữa. Tôi mất nhiều máu quá rồi. Không cứu được nữa đâu. Sao có thể chứ? Vết thương nhỏ thôi, không sao đâu. Lớp trưởng, tôi không có nhà. Là đạn đã nuôi lớn tôi. Nào. Chữa được mà. Tôi cũng muốn trở thành anh hùng giống như các anh. Anh hùng. Đậu Giá, bây giờ em đã là một anh hùng rồi. Thật không ạ? Thật mà. Em chính là anh hùng. Tốt quá. Tôi cũng có thể trở thành anh hùng rồi. Dĩ nhiên rồi.
Hết đạn rồi, tôi cũng hết rồi. Tôi cũng hết đạn rồi. Hết đạn rồi. Lắp lưỡi lê. Các đồng chí, còn người còn trận địa. Xông lên. Xông lên. Nhờ sự chặn đánh quyết tử của đại đội cờ hiệu này, quân Mỹ cấp sư đoàn đã bị chủ lực của ta bao vây và bị đánh cho tan tác. Sau này tôi mới biết đây là một trận đánh quan trọng trong cuộc chiến kháng Mỹ viện triều, đã cổ vũ sĩ khí rất lớn. Qua trận này, cái đám khí thế hung hăng, nghênh ngang coi trời bằng vung, tự xưng là chưa từng bại trận của quân Mỹ và quân Liên Hợp Quốc của chúng đã bị đánh cho tan tác không thành quân. Điều đáng tiếc là đại đội lập được chiến công hiển hách trong trận này. Chỉ còn lại vài người sống sót. Sau này, anh lính văn thư đó đã viết về trận chiến này thành một bài phóng sự đăng trên báo. Chỉ có một điều hơi đáng tiếc là đối với một người sống sót như tôi, vì không thuộc biên chế của đại đội này, nên anh lính văn thư đó không hề biết tôi cũng đã tham gia trận chiến này. Những chiến sĩ sống sót cũng không biết là tôi vẫn còn sống. Nếu không, tôi cũng đã được lên báo rồi. Lão Lương, trận chiến ở trấn Cự Long đánh hay lắm. Hiện giờ trong quân đội đang tổng kết toàn diện chiến công anh hùng của họ, để chuẩn bị tuyên truyền trong toàn quân. Trung đoàn bộ thông báo Ngụy Chính Hoa của tiểu đoàn ta tham chiến đã bị thương, hiện đang được đội du kích quân nhân dân gần chiến trường cứu chữa. Hiện đang chữa thương ở bệnh viện hậu phương, lành vết thương sẽ quay về đơn vị. Lại đây lão Ngụy, không có gì ăn thì uống chút nước lá thông đi. Hành quân ban đêm nhìn đường cho rõ. Lão Ngụy, nghe chiến sĩ sống sót của đại đội đó báo cáo, cậu nhóc này trong chiến đấu đã phát huy vai trò rất quan trọng. Chỉ riêng việc xây trận địa giả để lừa máy bay Mỹ đã được coi là một tấm gương kinh điển. Chúng ta cũng phải báo công cho cậu ấy chứ. Còn sống là được rồi. Lão Ngụy à, không thể chỉ còn sống là được, phải trao cho cậu ấy vinh dự anh hùng chiến đấu. Đây không chỉ là chuyện cá nhân cậu ấy, mà còn là vinh dự của tiểu đoàn chúng ta. Thôi đừng báo công nữa. Chuyện cậu ta mạo danh vẫn chưa có kết quả xử lý. Nếu chúng ta một mặt báo công, một mặt lại nhận kỷ luật, thế thì thành trò cười mất. Anh nói xem. Đội trưởng 3, Lương Lão Tam. Đội trưởng Lương, 05 năm rõ. Sau khi 05 năm cân nhắc toàn diện đối với Ngụy Chính Hoa về việc mạo danh Trịnh Hùng Tài nhập ngũ, đã đưa ra quyết định cuối cùng.
Bây giờ sẽ thông báo kết quả cho đội của anh. 055 mời nói. Việc Ngụy Chính Hoa mạo danh người khác nhập ngũ là vi phạm quân quy của quân ta. 055, anh có biết mấy hôm trước không, đồng chí Ngụy Chính Hoa đã hỗ trợ đại đội trưởng Lưu của đơn vị bạn lập chiến công ở thị trấn Cự Long. Trang bị của quân ta và quân Mỹ chênh lệch lớn thế nào? Nhưng Ngụy Chính Hoa và đại đội này chính là dựa vào chủ nghĩa anh hùng cách mạng đại vô úy và tinh thần yêu nước, có thể nói là đã lấy thân mình để chống lại đại pháo, máy bay, xe tăng và bom napalm của quân Mỹ. Để có được thắng lợi quyết định của chiến dịch, đã phát huy vai trò quan trọng. Một người lính tốt như vậy, tôi đề nghị cấp trên cho cậu ấy công tội bù nhau, xử phạt nhẹ thôi. Ít nhất cũng để cậu ấy ở lại đơn vị chúng ta. Giết giặc báo quốc. Lão Lương xem ông kìa, vội vàng quá, còn chưa đợi tôi nói. Nhưng mà qua điều tra chúng tôi được biết, từ khi tham chiến đến nay, Ngụy Chính Hoa đã tích cực dũng cảm nhận nhiệm vụ. Trong trận chiến Vân Sơn, cậu ấy mưu trí dũng cảm, đã hỗ trợ đơn vị bạn phá hủy trạm nghe lén của địch, linh hoạt xử lý các tình huống đột xuất trên chiến trường, cứu giúp đồng đội và nhân dân Triều Tiên, đã có những đóng góp quan trọng cho trận chiến Cự Long Trấn. Đúng là một chiến sĩ tốt hiếm có của quân ta. Dựa trên nguyên tắc thực sự cầu thị, đồng thời cũng căn cứ vào việc đồng chí Ngụy Chính Hoa mạo danh thay thế lúc ban đầu là vì muốn cống hiến cho cuộc chiến tranh vĩ đại bảo vệ Tổ quốc, cũng xét thấy tình hình chiến sự giữa ta và quân Mỹ đang giằng co. Ngoài tiền tuyến, đang rất cần những người như cậu ấy, một chiến sĩ giỏi có thể dẫn quân đánh giặc. 055 sau khi xem xét toàn diện, ra thông báo cho đội của anh. 055 mời nói. Đồng chí Ngụy Chính Hoa, công tội tương đương, tạm thời ở lại đội 3 với tư cách cá nhân. Đợi sau khi chiến sự lắng xuống, sẽ tiến hành điều chỉnh lại đối với cậu ấy. Giao cho đồng chí Ngụy Chính Trung tiến hành một buổi nói chuyện nghiêm túc, kiên quyết phục tùng quyết định của tổ chức. 055 chào. Lão Ngụy, yên tâm rồi chứ? Lão Lương, thằng nhóc này giao cho ông đấy. Sau này ông phải dạy dỗ nó cho tôi. Yên tâm đi. Còn nữa, chuyện Ngụy Chính Hoa mạo danh thay thế, Trịnh Hùng Tài vẫn chưa biết. Nếu nó biết, e là không tha cho nó đâu. Lão Ngụy, Hùng Tài bây giờ đang làm gì? Các đồng chí, lúc nãy đã giảng đường đạn của súng cối này. Phải, đã giảng xong rồi. Tất cả ghi nhớ nhé, đừng quên đấy. Tiếp theo, chúng ta sẽ nói về phương pháp đo tam giác. Khi chúng ta ở trên chiến trường, nếu không có thiết bị đo lường, làm sao chúng ta biết được khoảng cách giữa mục tiêu của địch và chúng ta? Đầu tiên, ngón tay cái của tay phải dùng ngón cái tay phải nhắm vào mục tiêu phía trước. Khẩu pháo này, cỡ nòng của nó là 75mm, có thể nói nó là khẩu pháo tiên tiến nhất trong trang bị của quân đội ta hiện nay. Khi mọi người sử dụng, nhất định phải trân trọng nó, hiểu chưa? Thao tác cơ bản nhất, cần 3 người cùng lúc hoàn thành. Trịnh Hùng Tài, phương vị 1003. Được, chuẩn bị nạp đạn. Nhẹ tay thôi. Đẩy khóa nòng. Khi nghe khẩu lệnh chuẩn bị, cầm dây trên tay và quấn chặt lại. Kéo thẳng ra. 3, bắn. Các đồng chí, bắt đầu từ hôm nay, khóa huấn luyện của các anh đã chính thức kết thúc. A giờ 15 phút chiều, sẽ có xe đưa các anh ra tiền tuyến. Các anh sẽ được biên chế về các đơn vị khác nhau để tham gia chiến đấu. Có tự tin không? Tôi biết các anh đang nghĩ gì. Thời gian quá ngắn, luyện tập chưa đủ, luyện tập không tốt, thậm chí còn chưa chuẩn bị sẵn sàng tâm lý. Có phải không? Phải. Thời gian huấn luyện của chúng tôi đúng là quá ngắn. Vậy thì các anh hãy học hỏi trong thực chiến. Bọn Mỹ sẽ không cho chúng ta thời gian để chuẩn bị chu toàn mọi thứ rồi mới nổ súng vào chúng ta đâu. Tình hình rất cấp bách. Các đồng chí, tôi mong rằng các anh có thể nhanh chóng hòa mình vào trận chiến. Có tự tin không? Báo cáo thủ trưởng. Chúng tôi nhập ngũ
chính là để đuổi bọn Mỹ về nước. Tôi tin rằng chúng tôi sẽ nhanh chóng thích nghi với chiến đấu. Chúng ta không thể để máy bay của bọn Mỹ tùy tiện ném bom xuống sân nhà chúng ta nữa. Đuổi bọn Mỹ về nước. Đuổi giặc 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 Mỹ về nước.